Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nguyên liệu sườn heo chế biến được rất nhiều món hấp dẫn cho bữa cơm gia đình. Trong đó sườn sốt me lại có vị chua ngọt đặc trưng, kích thích vị giác mà lại chống ngán tốt. Cách làm và công thức này vị vừa vặn, sườn không bị khô cứng, giòn nhẹ bên ngoài, thấm vị bên trong, bao hao cơm luôn. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay đĩa sườn này nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Mình có ở đây là 1 kg sườn non đã được chặt sẵn miếng vừa như thế này. Mình đã ngâm rửa với muối và giấm pha loãng, rửa sạch lại và để cho ráo nước rồi nè các bạn. Sau đó thêm một bước trụng nữa để sườn được sạch bọt bẩn và mùi tanh ha. Cho nước sôi vào nồi, cho vào 1 muỗng cà phê muối và 1 củ hành tím cắt lát. Cho hết sườn vào. Khi nước sôi khoảng 2 phút thì mình tắt bếp và đem rửa lại thật là sạch bọt bẩn nha. Tiếp đến thì mình cho sườn vào thố. Ướp vào 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê bột tỏi. Bạn nào không có bột tỏi thì mình thay bằng nửa muỗng canh nước tỏi nha. 1 chút tiêu xay, trộn đều lên. Sau đó thì mình cho bột chiên giòn vào hoặc là bột bắp cũng được nha. Các bạn rắc đều khoảng 3 muỗng canh là được. Trộn và xóc lên cho sườn áo đều một lớp mỏng bên ngoài, giúp sườn có độ giòn nhẹ bên ngoài mà không bị khô khi chiên đó các bạn. Bây giờ mình chiên sườn luôn nè. Cho dầu vào đây nhiều một chút nha, để mình chiên ngập dầu. Thử đũa thấy dầu sôi thì mình cho sườn vào chiên. Các bạn mở lửa vừa thôi nha. Trộn đều cho sườn vàng đều ha. Khi thấy sườn vàng như thế này là được rồi, mình vớt ra luôn. Bước cuối là rim sốt. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho vào 1 muỗng canh hành tỏi, phi lên cho thơm. Khi hành tỏi chuyển màu hơi vàng thì mình tạm tắt bếp. Cho vào 2 muỗng canh rưỡi nước mắm, 3 muỗng canh đường, 1 muỗng canh tương ớt, 2 muỗng canh nước me. Nước me nguyên chất nên nó sệt như thế này. Thêm 4 muỗng canh nước để hòa tan hỗn hợp. Nửa muỗng cà phê bột ớt paprika để thêm màu sắc. Trộn đều và mình mở lửa nhỏ cho sốt sôi khoảng 1 phút nha. Các bạn có thể thử lại và điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nhé. Sốt phải có vị chua nhẹ đặc trưng của me nè, vị mặn ngọt hài hòa và hơi cay nhẹ là được nha các bạn. Lúc này thì mình cho hết sườn vào, đảo đều. Hạ lửa nhỏ và mình rim đến khi nào các bạn thấy lượng sốt thấm hết vào sườn là được. Mình tắt bếp luôn. Cho sườn ra đĩa. Rắc thêm một chút tiêu cho dậy mùi thơm. Thêm vài cọng hành xoăn nữa cho đẹp mắt nè. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Từng miếng sườn áo đều sốt chua ngọt, nhìn thôi là đói bụng liền. Bên ngoài hơi giòn nhẹ nhưng bên trong là độ mềm của sườn non, cộng thêm chút dai giòn của sụn. Vị mặn ngọt chua cay hài hòa, rất là kích thích vị giác. Ăn không hề ngán luôn. Món này rất là bắt cơm nha. 1 đĩa thôi là bảo đảm hết sạch nồi cơm luôn. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nhé. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau nha.